Trên có thể thấy, cát sạch sau khi sàn rửa sạch thì cường độ chịu lực của nó là ngang bằng hoặc cao hơn so với những loại cát thường sử dụng trên thị trường. Khi sử dụng cát sạch thì cái lượng xi măng nó sẽ giảm đi. Mặc dù cái cường độ nó cũng vẫn đảm bảo, nhưng mà cái lượng xi măng nó giảm đi, tức là cái phần đó mình sẽ tiết kiệm được cái phần tiền đó, nhưng mà cái về yêu cầu kỹ thuật nó vẫn đảm bảo. Tôi nghĩ là phải có một cái giải pháp nó hết sức cụ thể, tức là những cái loại cát bây giờ mình thường là để san lấp á, thì mình nên tận dụng nó. Đặc biệt là mình phải xử lý nó bằng cách sàn rửa. Mình sử dụng những loại cát mà mình trước đây mình là để san lấp á, thì bây giờ mình nên tận dụng lại để mình làm vữa cũng như bê tông cho công trình xây dựng. Trên cơ sở đó, thạc sĩ Phiêu tính toán, nếu sử dụng cát sạch, chi phí cho xi măng trên 1 mét khối bê tông sẽ giảm như sau. 43 kg xi măng nhân với 1.600 đồng một ký bằng 68.800 đồng. Trong khi đó, chi phí cát và đá tăng lên 10.525 đồng. Vậy số tiền tiết kiệm cho 1 mét khối bê tông khi sử dụng cát đá sàn rửa là 68.800 đồng chi phí xi măng, trừ cho 10.525 đồng chi phí cát đá bằng 58.275 đồng. Qua phép toán trên thì ta có thể thấy sử dụng cát đá đã qua sàn rửa cho công trình xây dựng sẽ đảm bảo về yêu cầu kỹ thuật và đặc biệt giúp cho người sử dụng tiết kiệm được chi phí gần 60.000 đồng một mét khối. Đối với một công trình xây dựng thì đây là một chi phí tiết kiệm không nhỏ. Cũng đồng với quan điểm trên, tiến sĩ Dương Thái Công, hiệu trưởng trường Đại học Kỹ thuật Công nghệ thành phố Cần Thơ, từng là trưởng ban chấm thi Hội thi sáng tạo khoa học kỹ thuật thành phố Cần Thơ lần thứ 6 và cũng là người thẩm định thiết bị sàn rửa cát cho biết, khi sử dụng cát sạch thì vữa bê tông và vữa xây tô không bị mau dẫn, ghi ẩm, mốc do không còn tạp chất hữu cơ. Từ đó tuổi thọ công trình sẽ kéo dài hơn, đảm bảo tính thẩm mỹ và tiết kiệm chi phí bảo dưỡng. Nói về độ bền khi sử dụng cốt liệu sạch thì căn nhà này vẫn còn y như mới, mặc dù đã xây dựng gần 10 năm. Tường chưa có dấu hiệu bị rạn nứt hay hư hỏng gì. Khi sử dụng cát sạch sẽ tăng độ đậm chặt của bê tông nên khả năng chống thấm tốt. Cường độ bê tông và vữa phát triển ổn định tăng dần đều. Theo tính toán của công trình, có thể được nâng từ 20 đến 30 năm. Công nghệ này không dừng lại trong việc sử dụng hiệu quả tài nguyên cát, mà còn có thể áp dụng trong việc phân loại, sàn rửa đá khi được thay thế hệ thống lưới sàn. Khi đó, lợi ích xã hội sẽ còn cao hơn nữa một khi tiêu chuẩn cát đá sạch được quy định bắt buộc trong tiêu chuẩn của ngành xây dựng. Những cái cát mà tôi đưa vào xây thì nó tăng cái tuổi thọ, và cái phần còn lại thì chúng ta vẫn còn tiếp tục sử dụng, là cát nền. Nên chúng ta không bỏ cái thiết bị công nghệ này thì xã hội, nghĩa là người dân có lợi ích và các chủ công trình có lợi ích, thì đó là cái lợi của xã hội. Xã hội giảm bớt đi những cái chi phí trong những cái công trình xây dựng, và đặc biệt là xã hội và nhà nước, cả nước thì chúng ta tránh được những cái trường hợp mà sử dụng mà quá lớn một cái tài nguyên thiên nhiên do những cái công trình kém chất lượng phá vỡ. Và một cái đặc biệt hết sức lớn đó là gì? Là chúng ta bảo vệ được môi trường và cái sinh thái. Chỉ tính trong năm 2016, nhu cầu cát xây dựng trong nước đã lên đến 140 triệu mét khối do sự phục hồi của lĩnh vực bất động sản. Và theo dự báo, con số này sẽ tiếp tục tăng cao. Với tình hình trên thì chắc chắn nạn khai thác cát tràn lan vẫn sẽ còn tiếp diễn. Nhưng với hiệu quả mang lại từ công nghệ sàn rửa cát sạch, đặc biệt là giải pháp sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên tại chỗ, thì công nghệ này sẽ hạn chế được tình trạng trên và bảo vệ được một lượng lớn cát bị lấy đi. Song ngay bây giờ, cần áp dụng quy chuẩn cát sạch vào trong tiêu chuẩn của Bộ Xây dựng
buộc các nhà cung cấp cát phải đưa công nghệ này vào sử dụng tại các mỏ khai thác cát. Đây là một điều kiện bắt buộc đối với một doanh nghiệp khai thác sẽ giúp nhà nước quản lý tài nguyên chặt chẽ hơn. Như vậy, nếu quy định này được áp dụng, về mặt xã hội sẽ đạt được hai mục tiêu là kiểm soát được doanh nghiệp khai thác cát mà cung cấp ra thị trường nguồn cát chất lượng, nâng cao chất lượng công trình. Thứ ba đó là nó sẽ cũng góp phần bảo vệ môi trường. Tức là thay vì những cái nguồn cát mà san lấp người ta khai thác bừa bãi, người ta bơm nhiều nơi, thì mình sẽ tập trung lại những cái chỗ nhà máy, những cái hệ thống mà sàn rửa cát, thì sàn rửa rồi một phần là tận dụng để làm cát xây dựng, một phần để mình có một cái vị trí tập trung để mình sử dụng cái phần mà sau khi sàn rửa đó cho nó phù hợp. Ngoài tạo ra nguồn cát sạch cho xây dựng thì công nghệ này còn tạo ra những sản phẩm phục vụ khác. Từ nguồn chất thải ở bể lắng, ta có thể tận dụng cho ngành công nghiệp khác như chế tạo gạch không nung, dữa trộn sẵn, keo bán xét. Và từ nước rửa cát có chứa nhiều phù sa, ta có thể sử dụng cho việc trồng lúa. Trên thế giới, vấn đề sử dụng cát rửa và sàng lọc đã được triển khai thực hiện từ lâu, nhưng ở Việt Nam ta thì còn khá mới mẻ. Công nghệ sàn rửa cát sạch đã thể hiện những tính năng ưu việt và mở ra một thời kỳ mới cho việc sử dụng nguồn cát sạch, góp phần giải quyết tình trạng khan hiếm cát trong xây dựng, đồng thời đem đến lợi ích kinh tế cho xã hội là giảm chi phí giá thành cho sử dụng bê tông, tăng tuổi thọ công trình và quan trọng nhất là sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên thiên nhiên cát một cách hợp lý. Từ vấn đề này, nghiêm túc đặt ra cho chúng ta là cần một giải pháp về công nghệ để sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên của đất nước.